Dạ vâng, xin chân thành cảm ơn ba thiên thần bé nhỏ rất là nhiều ạ. Để đem lại tiết mục văn nghệ sôi động nhất trong buổi sáng ngày hôm nay ạ. Và để tiếp nối chương trình văn nghệ trong buổi sáng ngày hôm nay, và xin mời tất cả các bậc quý vị chúng ta cùng quay trở lại với đội văn nghệ phụ nữ của chúng tôi trong buổi sáng hôm nay. Qua tiết mục múa, điệu nhảy hiện đại, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức ạ.